50 tuổi hết làm. Hết ra. Cái kèo 40 thôi giờ 50. Mắc đau rồi. Cái này 40 bắt đầu làm chung đúng không? Có thơ tôi làm nữa. Nhé. Dạ, làm chung rồi. Ai thôi, Mua đi sẵn đi vô tầm mẹ bao nhiêu mẹ ơi. Trong này gì đi vô nè. Em làm mình đi cho chị kìa. Ý dạ. Đủ đang làm bạn đấy. hôm qua là đang đá hay vậy? Dạ. Đây, bỏ tiền ngoài. Hôm qua đá hay quả ao xay. Có làm vài trái ngồi quay à chứ. Đi làm công ăn làm cưới về biết là về rồi mà bao bóng đá tôi ngủ nhiều khổ luôn. Nghe nên đuổi không? Rồi ngon mà thua lại thì nó thấy khổ khoái. Hôm qua keo thì nó sẽ bị đá đập đúng không? Dạ. Quan trọng là cái tinh thần là tốt. Đủ quên về lại cái gì nữa. Nó có sự gì quá, tại làm sự cứ đúng không đấy? Dạ. Làm thì làm cho này làm là chúng tôi rồi.
đập trong cái xương giống như vậy. Một góc lên con đấy, góc nặng lên cả cái nút nguồn bị sập bằng bên đợi nút nguồn ra hết rồi. Trên bẻ nó cắt cái là phải gọt lại kỹ, gọt phải lâu. Dạ, xong nhá. Dung Facebook cô được không? Được chứ. Facebook anh muốn dùng Facebook của anh phải không? Có còn mới đấy, hả? Có chứ. Cài chứ đi. Dạ. Cài chứ. Có thì cái Facebook của anh nhập cái số điện thoại anh vô. Anh được rồi. Với cái điện thoại đi cho em với. Ừ, khỏe nhé. Nhập cái số đó. Số 1. Không có chuyện. Số này là chưa đăng ký, gọi là số này chưa đăng ký. Cái Facebook anh đang dùng là số 1. Cái chắc cái số tao cái mới đi. Có nghĩ là thì cái cụ anh mua bằng dùng cái cụ mà kia mà phải tao mới chứ cơ. Tao là người phải. Rồi cái đến số thôi để mà yeah.